Vâng, xin thưa vong linh hồn cụ Vong, kính thưa toàn thể anh em con cháu bên bề nội ngoại cùng khách xa bạn gần. Ngày hôm nay đây cụ Vong nhà đại thọ cụ về quy hóa với ông bà tiên tổ. Trên đường đưa cụ Vong về nơi an nghỉ cuối cùng. Theo phong tục truyền thống của địa phương, để lúc này đây anh em đoàn nhạc hiếu xin được bắt mái thuyền rồng đưa vong linh cụ chúc. Này ơi ơi cụ Vong ơi, đồ nghỉ cuối cùng. Cụ Vong ơi, anh em có mời cụ bước xuống đò rồng cụ về Tây Trúc Thành thôi. Cụ Vong ơi, giờ này đây cụ Vong có đôi ba bốn lời. Xin cảm ơn ban tổ lễ tang. Cụ Vong có lời xin cảm ơn các cụ trong hội Phật giáo cầu nói phướn. Các cụ Vong có lời xin cảm ơn khách xa bạn. Cụ Vong có lời xin cảm ơn các ông các bà tình làng nghĩa. Rồi cụ Vong có lời các con các cháu đến. Cụ Vong ơi, cả một cuộc đời cụ thanh cao đức độ lành hiền. Ngày hôm nay đây trần gian mãn quả của được Phật là tiên đi đón rước cụ. Cụ Vong ơi, con đò trong mắt bơi cụ về Tây Trúc Thành thời an nhàn nay rút sao tôi rút đi sao. Mà để tôi theo con đi thuyền ra
tôi